When you have this value product, people will have benefit on it. You have full confidence to share with your friends. Hello everyone. Xin chào tất cả mọi người. Susie Kwok speaking on the What is Ring Soul decision. Tôi là Susie Kwok và hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ về đề tài Ring Soul là gì. The purpose is I'm going to be very simple and brief, so I'm pretty sure you'll get the main point. What is this product made up of? Okay. Tôi sẽ tóm gọn lại và nói rất là đơn giản để giúp cho mọi người hiểu được là cái Ring Soul này nó được làm từ cái gì. Yes, this product has been around 10 years, and I brought the product into Asia. So I have been taking 10 years and sharing with all my friends in Asia, like Hong Kong, Taiwan, Singapore, Malaysia, Philippines, and then now in Vietnam. So sản phẩm này thì đã có mặt trên thế giới 10 năm rồi. Tôi là cái người mà đầu tiên đã phát triển cái dòng sản phẩm này ở khu vực châu Á, và tôi cũng đã dành 10 năm của mình để chia sẻ sản phẩm này với tất cả những người bạn của mình, những người thân yêu của tôi. Và hiện nay thì tôi đã chia sẻ ở các nước như là Malaysia, Đài Loan, Singapore, Hồng Kông, Philippines và bây giờ là đến Việt Nam. And it's selling over in whole Europe and Canada and Mexico, so 30 countries. Bây giờ thì sản phẩm này đã phát triển ở hơn 30 nước quốc gia rồi, ở toàn bộ khu vực châu Âu, rồi ở Canada, ở Mexico. And our manufacturer is the company. You know, we make the product in our own GMP factory. Công ty này sở hữu nhà máy sản xuất. Chúng ta là những người tạo ra sản phẩm và chúng ta sử dụng công nghệ GMP. GMP means therapeutic grade. It's like 5 star. GMP trong cái công nghệ sản xuất có nghĩa là tiêu chuẩn 5 sao. Yeah. And we are the first company selling seeds. Chúng ta là công ty đầu tiên trên thế giới đưa ra dòng sản phẩm từ hạt. And we all know one seed can grow a tree. Và tất cả chúng ta đều biết thì từ một cái hạt thì nó có thể lớn lên thành một cái cây to. So this packet has many seeds. Và trong cái gói sản phẩm này của chúng ta có rất nhiều hạt. The main one is black cumin seed. Thành phần chính của cái gói sản phẩm này là hạt thì là đen. This seed has been around over 2000 years old. Và cái loại hạt này thì nó đã có một cái lịch sử hơn 2000 năm. They found that in Egypt, the pyramid, and many people over the Middle East, they know this black cumin seed has many benefits to the body. Và cái hạt thì là đen này được người Ai Cập cổ đại, những cái người sống ở cái khu vực Trung Đông, người ta đã biết nhiều năm qua, người ta biết được những cái công dụng lợi ích về sức khỏe từ cái hạt này. Yeah, you can read about on internet. So this is the ancient seed, and there is a university, a group of professors studied this seed over 15 years. Và cái loại hạt này được coi như là một cái loại hạt cổ đại, và các anh chị có thể tìm kiếm thông tin trên internet và rất là nhiều cái nguồn khác. Riêng các cái nhà khoa học thì người ta đã nghiên cứu cái loại hạt này trong suốt hơn 50 năm qua. And there are over about 1000 research papers on it. Và nó đã có hơn 1000 công trình nghiên cứu về cái loại hạt này. And it's recorded in the certain writing that it can take care of people's health, everything. Và những cái công trình nghiên cứu đó đã cho thấy rằng cái loại hạt này mang đến rất nhiều công dụng cho sức khỏe của con người về mọi khía cạnh.
Well, 10 years ago when I read that, I bought the books and I read them in the internet, I kind of laughed. Ở cái đây 10 năm khi tôi biết về cái loại hạt này thì tôi cũng đã tìm hiểu trên internet, tôi cũng đã đọc một cái cuốn sách về loại hạt này và lúc đó thì tôi cười. But after working 10 years and seeing the people's life change, I have to say, it is to my surprise, this is amazing good product. Và sau 10 năm trải nghiệm với dòng sản phẩm này, tôi đã thấy được rất nhiều cuộc đời được thay đổi, rất nhiều những lợi ích sức khỏe mang đến cho nhiều mảnh đời. Thì tôi có thể nói một điều rằng là cái sản phẩm này nó mang đến cho tôi rất là nhiều sự ngạc nhiên. So, the next seed is the black, red, there's black color and there's a red color raspberry seeds. Cái loại hạt thứ hai mà sử dụng trong cái gói sản phẩm này là cái hạt mâm xôi đen. Particular seed is very, very, or have many studies and is very good adding to the immune system is omega 3. Và cái loại hạt này thì nó cũng có rất nhiều các công trình nghiên cứu về nó và nó cũng đã chứng minh được rằng nó có nhiều cái công dụng với sức khỏe và trong đây có chứa nhiều omega 3. And this particular grape seeds very popular and it's very high in antioxidant and it's omega 6. Và cái loại hạt nho xanh, một cái loại hạt nho cũng đặc biệt nữa, nó cũng có nhiều công trình nghiên cứu và trong đây chứa rất là nhiều các cái chất chống oxy hóa và omega 6. So they discover in 2007 this raspberry seeds and grape seeds together add into this black cumin seed. They are stable. They stabilize it and no need for preservatives. Và năm 2007 thì người ta nghiên cứu và chứng minh được rằng hai cái loại hạt mâm xôi đen và hạt nho xanh này khi kết hợp lại với nhau cùng với hạt thì là đen thì nó giúp làm ổn định những cái chất dinh dưỡng ở trong cái hạt thì là đen này mà không cần phải có thêm cái chất bảo quản nữa. And this particular product right here is called derivatives. Và một thành phần nữa cũng rất quan trọng được gọi là đường derivable. It's from corn. Nó được chiết xuất từ hạt bắp, hạt ngô. There's only one company sells non-GMO corn. Và công ty mình sử dụng cái nguồn hạt bắp không biến đổi gen. Yeah, so you know, you probably heard about GMO stuff. Many things are not the same like old days. This particular one, our factory, our company is very particular. We have to have the best ingredient in our product. Và không giống như ngày xưa thì ngày hôm nay cái nguồn mà biến đổi gen nó có mặt ở khắp mọi nơi và công ty chúng ta lựa chọn những cái nguồn nguyên liệu thượng hạng, những cái nguồn nguyên liệu mà số 1 và chúng ta sử dụng những cái nguồn nguyên liệu tốt nhất. This derivable is added in and the nutrients go right into the cells and create energy. Và cái thành phần đường derivable này khi mà nó có trong cái gói sản phẩm này nó giúp cho cái nguồn dinh dưỡng trong cái gói sản phẩm này nó đi vào trong tế bào nhanh hơn. They studied that for more than 20 years. Very good to lower the blood sugar. Và cái đường này người ta cũng đã nghiên cứu trong suốt 20 năm qua, nó có một cái công dụng đặc biệt là giúp làm giảm cái đường huyết. And also very good for the heart circulation. Và đặc biệt rất tốt cho tuần hoàn của máu ở tim. So, and all I can tell you is that I always ask, I say, wow, this seed the black cumin is so famous, so good. How come we in Asia never heard about this product? Trước đây thì tôi cũng ngạc nhiên là tại sao cái loại hạt thì là đen này nó nổi tiếng như vậy, nó tốt như vậy, nhưng mà tại sao nhiều người trong đó có tôi và cả khu vực châu Á là chưa bao giờ nghe em nói về nó. 10 years already I've been sharing. I believe it is the combination of the formulation of black cumin, raspberry, grape, and derivable together and make this product have more energy.
Và sau 10 năm chia sẻ cái sản phẩm này thì tôi mới phát hiện ra rằng chính cái công thức của sản phẩm là bao gồm hạt thì là đen, hạt mâm xôi, hạt nho và cái đường derivable này, nó tạo nên cái dòng sản phẩm này có công dụng đến như vậy. So that's why a lot of people ask, tastes a little sweet, but it's okay. We added sugarcane juice to flavor. Một số người sử dụng sản phẩm này thì hỏi là trong đây nó có cái vị ngọt ngọt, nhưng mà không sao cả, người ta có thêm một chút đường mía vào trong cái gói này. If it doesn't taste good, nobody wants to eat it. Người ta thêm cái đường mía vào để giúp cho cái sản phẩm này nó có cái vị ngon hơn khi sử dụng. Yeah, so the little sugarcane juice, not sugar, added tastes good, but the derivable will bring the sugar down. Và cái đường mía này nó giúp cho cái vị của sản phẩm này ngon hơn, dễ sử dụng hơn. Và cái đường derivable nó sẽ giúp làm giảm cái đường huyết. And black cumin seed also brings sugar down too. Và cái hạt thì là đen nó cũng có một cái công dụng là làm giúp giảm cái đường huyết luôn. Now, the process is like this. Company take the 3 seeds, the seeds cold press the essential oils separately. Và cái quy trình nó là như thế này. Người ta sử dụng công nghệ ép lạnh để ép những cái tinh dầu trong 3 cái loại hạt này. And then take the seed and grind it up. Và sau đó thì nghiền nát cái vỏ hạt và cái thịt hạt. Yeah. Because if you grind the whole seed, you destroy the oil. Bởi vì nếu như mà mình nghiền nát nguyên cái hạt ngay từ đầu thì mình sẽ phá hủy những cái dinh dưỡng có trong cái axit béc thiết yếu, trong cái tinh dầu của hạt. So our factory cold press, take the seed oil out and then grind the seed and then put it together again. Đó là lý do công ty chúng ta đầu tiên là sử dụng công nghệ ép lạnh để ép lấy cái tinh dầu hạt ra trước, sau đó mới nghiền nát vỏ hạt và thịt hạt rồi trộn lại các cái thành phần đó lại với nhau. And then the rain soul put inside this and close immediately. Và sau đó ngay lập tức họ cho vào cái gói này và đóng gói lại ngay. Yeah, so that the good oil will not be oxidized. Và chính điều đó nó giúp cho cái tinh dầu trong những cái hạt này nó không bị oxy hóa. Yeah, if you open it, you should drink it all, but if you cannot, you have to go close it very tightly, okay? No oxygen can go in. Nếu như mà khi chúng ta mở cái gói này ra, chúng ta nên sử dụng ngay. Còn trong trường hợp chưa sử dụng hết thì hãy gấp nó lại để cho oxy không vào được, để tránh oxy hóa. I call this food. This is food. Tôi gọi cái gói sản phẩm này là thức ăn, là thực phẩm. Yeah, just like we're eating almond, peanut, everything. This is food. Giống như cái việc mà chúng ta ăn quả ốc chó, chúng ta ăn quả hành nhân thì nó được coi là thức ăn. Children can take it, adult, older people can take it, everybody can take it. Vì nó là thức ăn cho nên trẻ con có thể dùng được, người lớn dùng được, tất cả mọi người đều có thể dùng được. And if someone kind of not healthy, they can take more, 3 times a day. Nếu như ai đó mà đang có cái vấn đề về sức khỏe hoặc là không có khỏe trong người thì có thể sử dụng nhiều hơn, hoặc có thể sử dụng 3 gói một ngày. Especially now the virus is so serious. If you feel cold or you have fever, you're tired, take more, 3 times a day, okay? Yeah. Ví dụ như là bây giờ đang trong cái đại dịch chẳng hạn, thì nếu như ai đó mà cảm thấy lạnh nè, sốt nè, mệt mỏi nè, chúng ta cảm thấy ho này chẳng hạn, thì chúng ta có thể dùng nhiều hơn, dùng 3 gói một ngày chẳng hạn. And you want to on the prevention mode, then 1 pack, 2 pack a day is up to you. Còn trong trường hợp mà dùng để ngăn ngừa thì chúng ta có thể sử dụng 1 gói, 2 gói tùy vào các anh chị. And you do what they call fasting, no food, water only, and so yeah, you can take up to 10 packet, 5 packet, up to you. Còn nếu như ai đó mà đang áp dụng cái chế độ mà nhịn ăn á, thì các anh chị có thể là sử dụng sản phẩm này một ngày 10 gói rồi uống nước chẳng hạn, tùy vào cái nhu cầu cơ thể của mình. You want to lose weight, you can take 2
together, breakfast, lunch, dinner. Okay. Hoặc là những người mà đang áp dụng cái chế độ giảm cân thì có thể là sáng 2 gói, trưa 2 gói, tối 2 gói và nhịn ăn. Now, these capsules and pills, they cost supplement, but I would not buy them. I would not eat them every day. They are okay if you think your doctor say you need some, then you go take some, okay, but they're not food. Còn những cái thực phẩm bổ sung dạng viên, người ta cũng gọi nó là thực phẩm bổ sung chẳng hạn. Như tôi thì tôi sẽ không có dùng những loại này. Trong trường hợp mà bác sĩ kê cho các anh chị và nói rằng các anh chị cần dùng nó, thì mình cũng có thể dùng nó. Chứ còn nếu như dùng thường xuyên thì không cần thiết. Bởi vì nó không phải là thức ăn. Yeah, and most of the ingredients to make that pills, they are synthetic. Bởi vì lý do là cái thành phần chính của những cái dạng viên này nó vẫn là từ cái cặn dầu hỏa. Nó từ cặn dầu hỏa và nó là ở cái dạng tổng hợp. Now, our company, after we produce this product, we check all the nutrition value. You take one sachet, it's like 8 portions fruits, vegetable, and 2 or 3 portions of fat. Và cái sản phẩm của chúng ta sau khi mà được sản xuất, được đóng gói như thế này thì đã được kiểm tra, được chứng nhận mỗi một cái gói sản phẩm dùng như thế này thì nó tương đương với 8 đến 10 khẩu phần trái cây, các loại quả mọng, táo, nho đỏ chẳng hạn. Value, the benefit nutrition in here is greater. Put it this way, it's cheaper than you go to the supermarket to buy all these vegetables and fruit. Và nó tương đương với 8 đến 10 khẩu phần rau lá xanh, rồi 2 đến 3 khẩu phần chất béo lành mạnh. Thì một cái gói này nói đơn giản để chúng ta dễ hiểu, đó là nó rẻ hơn rất là nhiều so với việc chúng ta đi siêu thị và mua đủ để ăn đủ các cái khẩu phần rau, củ quả, trái cây, hạt như thế này. Yes, this is a long history. Và chúng ta có một cái lịch sử rất là lâu đời về cái loại hạt này. Now, today I want to emphasize the black cumin seed has received 6 patents in the world. Và hôm nay thì tôi muốn nhấn mạnh rằng cái loại hạt thì là đen này nó có 6 cái bằng sáng chế đã được công nhận trên toàn thế giới. Because a group of professors in a university in America, they learned from Middle East that this seed is so good. So they did some study and they got the patents on diabetes prevention and cancer and immune system. Yeah. Và một nhóm những cái giáo sư tại Mỹ dựa trên rất là nhiều những tài liệu nhiều đời ở cái vùng Trung Đông thì người ta đã nghiên cứu và cho ra được những cái bằng sáng chế về bệnh tiểu đường, về cái vấn đề ung thư, vân vân. And especially right here for skin, psoriasis, very good. Rồi một cái bằng sáng chế về cái vấn đề vảy nến rất là tốt. But tonight I want to talk about this viral infection and this asthma, the lung. Nhưng tối nay thì tôi muốn tập trung nhiều vào hai cái bằng sáng chế, đó là nhiễm virus và hen suyễn, tập trung nhiều vào phổi. Yeah, for the past 2 months, the whole world is so scared of this virus that attacks your lung and the person stop breathing and die. Và trong suốt 2 tháng qua thì thế giới bị hoang mang, lo lắng, sợ hãi về cái đại dịch virus và người ta bị nhiễm bệnh rồi người ta chết, người ta không thở được. So every day I talk to my people, my customer, I tell them, because we have patents on viral infection and we have patent on asthma, so it's very good. These virus come in, cause your fever go up. I had a man in America, fever 2 weeks last year. Và mỗi ngày, lúc này thì mỗi ngày tôi nói chuyện với rất nhiều khách hàng của mình, rất là nhiều những người bạn của mình, và tôi chia sẻ với họ đó là giờ chúng ta có 2 cái bằng sáng chế liên quan đến việc nhiễm virus và bệnh hen suyễn từ cái hạt thì là này. Cho nên là khi mà chúng ta sử dụng, khi mà chúng ta sử dụng cái sản phẩm này thì nó sẽ giúp cho cơ thể của mình tốt hơn.
He's very young. He's only 35 years old. Và tôi có một người bạn ở Mỹ, thì năm ngoái khi mà anh ấy bị sốt á, thì anh ấy rất là trẻ, lúc đó anh ấy rất là trẻ, 35 tuổi thôi. Yeah, 3 kids. Và có 3 đứa con. And fever. Và lúc đó thì anh ấy bị sốt. 2 weeks and gone to the hospital 2 times. Và khi mà trong 2 tuần mà bị sốt như vậy thì anh ấy vào bệnh viện 2 lần. And the doctor told him you got a virus attacked your liver. Và lúc đó thì bác sĩ chẩn đoán rằng là cái gan của anh là bị virus xâm nhập. And the doctor told him you just have to stay home and no working for 6 months and stay rest. Và tốt nhất là anh nên ở nhà 6 tháng, nghỉ ngơi, không nên làm việc nhiều và ở nhà. But his fever, kept coming up. So his auntie, và cô của anh ấy á, send 1 box of soul to him. Gửi cho anh ấy một hộp sâu. Ask him to take 2 packets a day. Và đề nghị anh ấy dùng 2 gói một ngày. 5 days. 5 ngày sau. The fever all normal. Và cái sốt của anh không còn nữa, trở về bình thường. And he feel good energy. Và anh ấy cảm thấy là năng lượng của mình tốt hơn hẳn. On the 6th days he went back to work. Và 6 ngày sau thì anh ấy trở lại làm việc bình thường. So this, what I know, 10 years, this, especially now the coronavirus, I said everyone should be careful. This is more important for everyone to understand what is rain soul. The black human seed is powerful. Và tôi vẫn nói với mọi người là mọi người phải rất là cẩn thận với cái virus, rất là cẩn thận. Và cái hạt thì là đen á, thì nó có thể giúp được. Và những cái ngày này thì tôi rất là muốn chia sẻ với mọi người để giúp cho mọi người hiểu được rain soul là gì. Yeah, and then the asthma, the breathing part, many people feel good after this product. Và riêng cái bằng sáng chế liên quan đến bệnh hen suyễn là liên quan đến cái việc hít thở, thì nó cực kỳ tốt đối với những cái người mà có các vấn đề về thở. Now, another since 1964, more research, you see, is for the bacteria. Và từ năm 1964 thì có nhiều cái nghiên cứu phổ biến hơn, và trong đó nó có một cái nghiên cứu đến cái việc là cái hạt thì là đen nó giúp các cái hoạt động kháng khuẩn virus. Very important. Cold rất press. là quan trọng. Cold press, very important. Công nghệ ép lạnh rất là quan trọng. A lot of nutrition, protein, minerals, very good calcium for bones. Và trong cái sản phẩm của mình thì có nhiều protein, khoáng chất, vitamin, đặc biệt là canxi, rất là tốt cho xương. Yeah, and vitamins, omega 3 and 6, and fiber, and this is what I want to share. Phytochemicals. Và trong đây có rất nhiều vitamin, rồi các omega 36, chất xơ, các cái hóa chất từ thực vật. Và cái phần này thì tôi muốn tập trung nhiều tối nay, đó là các cái hóa chất từ thực vật. And these are all studied by the professors in America, that is inflammation, diabetes, anti-tumors. These chemicals are like eating a fresh apple, fresh banana, is cold pressed. Và những cái giáo sư ở Mỹ thì người ta đã nghiên cứu những cái chất này nè, nó có khả năng hỗ trợ các cái vấn đề về viêm nè, rồi tiểu đường nè, có khả năng chống lại những cái khối u, giống và nó tươi. Những cái hóa chất từ thực vật này nó tươi nguyên, giống như chúng ta ăn cái trái chuối, chúng ta ăn cái trái táo, còn nguyên những cái chất dinh dưỡng vậy. This is live food. Và đây trong cái gói này, những cái chất dinh dưỡng trong đây nó giống như là chúng ta được sử dụng những cái nguồn dinh dưỡng tươi nguyên. I only list about 8 of the chemicals here, but they said it's about at least over 100 chemicals.
Ở đây thì tôi Very chỉ liệt powerful. kê có 8 cái loại hóa chất thực vật quan trọng thôi, nhưng người ta đã liệt kê ra được là có ít nhất hơn 100 các cái hóa chất thực vật có trong cái gói sản phẩm này. Yeah, because it's cold pressed, so they're enzymes. Bởi vì người ta dùng công nghệ ép lạnh, người ta giữ lại được những cái enzyme tươi nguyên. So I tell you what, every time when I talk about this, all these phytochemical and nutrients, I want to eat this right away. This is so good. Và ngay khi tôi hiểu được rằng là cái công nghệ này nó giúp giữ lại được những cái chất dinh dưỡng, những cái chất khoáng có trong đây, thì tôi ngay lập tức là tôi muốn dùng nó liền. And also we got to certify that by Boom Street Lab, very famous in America. Và sản phẩm này cũng đã được chứng nhận bởi phòng nghiên cứu Brunswick Lab, là một phòng nghiên cứu rất độc lập và nổi tiếng tại Mỹ. Yeah, this lab works with our U.S. Department of Agriculture. They study all the uric for the vegetables, you see, and they also study the uric for all these fruits. Và cái phòng nghiên cứu Brunswick Lab này là đối tác trực tiếp của Bộ Nông nghiệp Mỹ. Người ta nghiên cứu cái chỉ số uric trên những loại rau củ quả chứa cái hàm lượng chất chống oxy hóa cao nhất hiện nay. You eat one sachet of the rain salt, you get an 8,990 uric. Khi chúng ta sử dụng một gói Rancho thì chúng ta nhận được 8.990 điểm uric. And you know, if you buy the blueberry. Và khi chúng ta ăn blueberry, chúng ta ăn one cup 4,000, so you have to buy 2 cups. Khi chúng ta ăn một cái ly Việt quất á, thì chúng ta sẽ nhận được 4.669 cái điểm uric, và để tương đương được một gói sâu chúng ta phải ăn 2 ly như vậy. I'm pretty sure 2 cups of blueberry selling in Vietnam is very expensive. Và tôi biết được rằng là 2 cái ly Việt quất như vậy để tương đương được cái hàm lượng này thì tôi biết giá ở Việt Nam rất là cao. No, in America expensive too. Và ở Mỹ thì giá cũng đã cao rồi. Yeah, so this is why this product is very, very inexpensive. Chính vì vậy mà cái gói sản phẩm này thật sự là không hề mắc một tí nào. Another study talks about helping building blood. Và một cái nghiên cứu khác nữa đã chỉ rõ ra rằng là cái gì ạ? Hạt thì là có khả năng giúp xây máu. I will talk later more on this. Tôi sẽ có một cái đề tài này nói sâu hơn. So Brunswick Lab gave us 3 certificates. Và cái phòng nghiên cứu Brunswick Lab này đã có 3 cái chứng nhận về cái gói sản phẩm này. I must tell you, I have been eating health food for 30 years. Tôi phải nói với các anh chị rằng this is the only product sells in the market with 3 certificates. The only product. Tôi phải nói với các anh chị rằng là tôi đã sử dụng các cái dòng sản phẩm chăm sóc sức khỏe trong suốt hơn 30 năm qua. Và hiện nay trên thị trường, sản phẩm này là sản phẩm duy nhất cùng một thời điểm có được tới 3 chứng nhận. 3 times more antioxidant than other products. Nó có khả năng chống oxy hóa gần gấp 3 lần so với những sản phẩm khác trên thị trường. For anti-inflammation, most of the product outside nothing, zero. But SOUL has 33% anti-inflammation. Về khả năng kháng viêm thì hầu hết những sản phẩm bên ngoài thị trường khả năng kháng viêm bằng 0, nhưng riêng với SOUL thì tới 33%. So if you fall down in pain, if you take 3 packets. Nếu như mà chúng ta bị ngã hoặc chúng ta bị đau nhức thì cùng một thời điểm chúng ta uống 3 gói này cùng một lúc. Probably pain will go away 15 minutes. Có thể là 15 phút sau chúng ta không cảm thấy đau nữa. Then the anti-aging. Và cái chứng chỉ thứ 3 đó là chống lão hóa. Every product they said they are anti-aging but no certificate. Có rất là nhiều dòng sản phẩm bên ngoài thị trường quảng cáo rằng là chống lão hóa nhưng không có một cái chứng chỉ nào cả, không có cái sự chứng nhận nào hết. SOUL has 62% anti-aging. Rancho có khả năng chống oxy hóa tới 62%. I have seen many friends, and including myself, I already turned 70, and I full energy. I can
travel, I can go play, I can eat, I can sleep. So very good. Tôi đã nhìn thấy rất là nhiều người bạn của mình và ngay cả bản thân tôi luôn tràn đầy năng lượng. Tôi có thể chơi, có thể ăn, có thể ngủ rất là ngon và tôi có thể làm mọi thứ. Every night when I sleep, I take 2 packets. Mỗi tối trước khi đi ngủ thì tôi uống 2 gói. Summarize it. Rain Soul is just my internal shampoo. Nói tóm tắt lại thì Rain Soul nó giống như là dầu gội bên trong cơ thể. You know, one time there was a lady want to lose weight. She took Rain Soul 3 times a day. Khi mà tôi có một câu chuyện một người phụ nữ muốn giảm cân thì cô ấy dùng cái Rain Soul này 3 bữa một ngày dùng một lần dùng 2 gói. After 2 weeks, she called Rachel. Và sau 2 tuần thì cô ấy gọi cho chị Rachel. She said, how come I'm eating your product 2 weeks? Now I look at the toilet. There's blue color oil floating on the toilet. Làm sao mà tôi dùng cái sản phẩm này 2 tuần, bây giờ tôi nhìn thấy trong toilet, khi mà tôi đi toilet á, thì là ra cái đủ thứ màu sắc hết trơn á. So we asked her, what have you been eating that is blue color? Xong rồi nó ra cái màu xanh màu đỏ. Xong rồi chị Rachel mới hỏi là vậy thì trước đó chị đã ăn cái gì mà để mà đi cầu ra cái màu xanh màu đỏ như vậy? And she said, I've been eating some weight loss pills that are blue color. Thì lúc đó người khách hàng mới trả lời rằng là gì ạ? Tôi có sử dụng một số cái loại thực phẩm, một số cái loại viên thuốc để mà giảm cân, nó có màu xanh. You know, we all understand when you go to the store, you buy these candy, you buy these yummy good cookie, birthday cake. They decorate it blue, red, yellow, green. They're all using petroleum oil. Và vậy thì chúng ta cũng có thể thấy là giờ khi chúng ta đi siêu thị, chúng ta mua kẹo, chúng ta mua những cái loại thức ăn mà để mà ngon miệng chẳng hạn, hoặc là chúng ta ăn bánh kem, trên đó nó có đủ thứ màu sắc hết á, nhưng chúng ta có biết rằng là tất cả những điều đó nó được làm từ cặn dầu hỏa không ạ? And along eating all these food that is so cooked in bad oil, I mean, we need to clean every day, just like we shower, wash our hair every day. Và chúng ta cứ ăn như thế một thời gian rất là dài. Vậy thì bây giờ chúng ta ăn nhưng chúng ta cần phải làm sạch những cái chất bẩn đó, những cái độc tố đó, giống như việc chúng ta gội đầu để làm sạch đầu, tắm gội mỗi ngày vậy. You try to wash your hair with water, it cannot be clean. Dù mình có cố gắng gội đầu bằng nước đi chăng nữa, nó cũng không sạch được. Now you have to use some soap, shampoo, then feel very good, very clean. Và chúng ta phải sử dụng xà bông hoặc là dầu gội đầu thì lúc đó chúng ta mới cảm thấy là cái đầu mình nó sạch. I hope you understand. I'm speaking from my heart. Everybody needs to take this to clean every day so that our blood circulation healthy, our brain is good. You know, there's no blockage inside, no high blood pressure. Keep it clean. Từ tận đáy lòng của tôi rất là mong rằng các anh chị sẽ hiểu được cái dòng sản phẩm này để chúng ta sử dụng, để làm cho gì ạ? Làm cho cơ thể của chúng ta máu được tuần hoàn tốt hơn, để làm cho trái tim của chúng ta khỏe mạnh, để làm cho cơ thể của mình mọi thứ nó được trơn tru hơn. The people ask me, because I've been taking 10 years, they say, Miss Susie, how long you going to take this product? Khi mà tôi chia sẻ cái sản phẩm này thì nhiều người đã hỏi tôi là bà Susie này, bà sẽ sử dụng cái dòng sản phẩm này trong bao lâu? I said, I love eating. So I'll continue drinking Rain Soul until I stop eating bad oils. Tôi nói với mọi người rằng là tôi rất là thích ăn uống, nên là tôi sẽ sử dụng cái sản phẩm này cho đến khi nào mà tôi ngừng ăn dầu xấu vào người. So I hope you understand. After this session, you understand what is in the Rain Soul. And the next session that I will be sharing is how these bad fat, cholesterol, bad fat, triglyceride get inside your blood, in your body, and even in your cells, like the breast. You know, all these bad fat get inside, cause problem for you. Okay.
Và tôi hy vọng rằng sau cái đề tài này các anh chị sẽ hiểu được ratio là gì. Đề tài kế tiếp của tôi sẽ liên quan đến những cái cholesterol trong cơ thể, triglycerid, những cái thứ mà nó đóng trong cơ thể của mình, rồi là nó gây ra rất là nhiều những vấn đề sức khỏe khác nhau. I call it good oil in, bad oil out. Và tôi gọi cái đề tài đó là gì ạ? Dầu tốt vào, dầu xấu ra. I will share with you on the next one. Thank you. Và tôi sẽ chia sẻ với các anh chị đề tài kế tiếp. Cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Okay, bye bye. Bye bye.